Cô Thảo xin chào tất cả các bạn nhỏ. Không biết giờ này ở nhà chúng mình đang làm gì nhỉ? Chúng mình có nhớ các cô giáo và các bạn nhỏ ở trường Qua Lao không? Còn cô Thảo thì rất nhớ chúng mình đấy. Hôm nay cô Thảo sẽ đọc tặng cho chúng mình nghe một câu chuyện. Câu chuyện có tên Củ Cải Trắng. Câu chuyện Củ Cải Trắng. Mùa đông giá lạnh, thỏ con đứng trong nhà nhìn ra ngoài trời. Mưa đang rơi, gió thổi rét buốt. Nhà đã hết cái ăn rồi, thỏ con lẩm bẩm và quyết định khoác áo ấm đi kiếm ăn. Vừa đi được một quãng, thỏ con gặp 2 củ cải trắng. Chú reo lên sung sướng và liền nhổ đem về. Trên đường đi, thỏ con chợt nhớ đến bạn dê con. Trời lạnh thế này, chắc dê con không có gì ăn, mình chia cho dê con một củ cải trắng vậy. Nghĩ là làm, thỏ con vác 2 củ cải trắng đến nhà dê con. Dê con đi vắng, thỏ con để một củ cải lên bàn rồi về. Dê con cũng đi kiếm ăn. Trong mùa lạnh, dê con thấy một cái bắp cải rất to. Đang đói bụng, dê con liền chén ngay một nửa, còn một nửa đem về nhà để dành. Vừa về đến nhà, dê con trông thấy củ cải để trên bàn. Cậu ta reo lên: "Ôi, củ cải ở đâu mà ngon thế này?" Tuy rất thèm, nhưng dê con chợt nghĩ tới bạn hươu con. Trời lạnh giá, chắc hươu con không có gì ăn, ta đem cho hươu con củ cải này. Dê con đem củ cải tới nhà hươu con. Nhà vắng lặng, hươu con đi vắng. Dê con đặt củ cải trên bàn rồi về. Lát sau, hươu con từ rừng về, thấy củ cải trắng ngon quá. Cậu ta định ăn, nhưng chợt nghĩ: trời lạnh giá, chắc thỏ con không có gì ăn, ta đem cho thỏ con củ cải này. Hươu con tới nhà thỏ con, thấy bạn đang ngủ ngon. Hươu con lặng lẽ đặt củ cải lên bàn rồi về. Thỏ con ngủ đẫy giấc, tỉnh dậy thấy củ cải trắng để trên bàn. Chú vô cùng ngạc nhiên: "Ố, sao củ cải trắng lại về đây?" Thỏ con suy nghĩ hồi lâu. Chú thật sự cảm động khi hiểu ra rằng những người bạn tốt đã đem củ cải đến cho nhau. Câu chuyện cô kể đến đây là hết rồi. Sau khi nghe xong câu chuyện Củ Cải Trắng, chúng mình có cảm nhận gì về câu chuyện? Ở trong câu chuyện, bạn nhỏ nào đáng được khen và chúng mình học được gì từ các bạn nhỏ? Chúng mình hãy nhờ bố mẹ quay lại clip, ghi lại những cảm nhận của mình khi được nghe câu chuyện Củ Cải Trắng và gửi lại cho cô giáo của mình nhé. Bây giờ cô Thảo xin chào tất cả các bậc phụ huynh và các bạn nhỏ. Chúng mình hẹn gặp lại nhau ở tuần tới nhé. Xin chào.